Không có bất cứ sự thoải mái dễ dàng nào trên con đường đến thành công cả. Bạn có thể gào thét, bạn có thể khóc lóc, bạn có thể chửi rủa, nhưng tuyệt đối bạn không được bỏ cuộc. Không cho phép bản thân của mình lười nhác. Các bạn hãy nhớ, dù mình có nghèo hơn, xấu hơn thì mình phải nỗ lực hơn. Không có cách nào khác cả. Không có phép nhiệm màu kỳ diệu nào ngoài sự nỗ lực của bản thân. Hãy cam kết và có trách nhiệm với cả bản thân. Dù bạn là ai, bạn cũng sẽ có những khó khăn của riêng mình. Điều quan trọng của bạn, hãy coi đó là những thử thách mà ông trời dành riêng cho bạn. Thử thách đó, người không có mục tiêu thì sẽ có một cuộc sống vô địch. Họ sẽ trôi dạt bất cứ đâu và cuộc đời của họ mãi vô định như vậy. Bạn muốn cuộc đời của mình vô địch hay cuộc đời là nằm trong tay của chính bạn?